Tôi thường hay tự hỏi tại sao mình lại thích nấu ăn. Vì thực tế, các món ăn chẳng phản bội ai bao giờ. Nấu đúng thời gian cho phép, thịt sẽ không bị mềm hay dai. Ngon hay dở, mọi thứ sẽ phơi bày trước mắt. Trình bày đẹp mắt một chút, thực khách sẽ hài lòng. Và khi bạn nấu cho người bạn yêu thương, món ăn sẽ ngập tràn hương vị của hạnh phúc. Rồi anh lấy từ trên này lên thôi nha, đừng có lấy dưới cái bàn này nha. Biết rồi, tạo dáng đi nè. Anh chỉnh góc cho em cái mũi dọc vừa coi, mũi cấp cao á. Nè, hạ cái dĩa xuống xíu, hạ xuống xíu. Quên. Đó, sau đồ ăn ra, đúng rồi. Rồi, đổi dáng. Em leo đây luôn nha. Ê, lỗ. Quên. Rồi hãy làm gì nha. Rồi nha. Focus vô một dáng nha. Okay. 1, 2, 3. Anh hai có nghĩ em nên làm KOL không? Cười khinh bỉ vậy hả? Tôi ghét mỉ môi lắm nha. Ăn đi, bấm điện thoại hoài. Em đi học lại thấy làm sao? Thì chắc tại học online quen rồi á, cho nên em thấy hơi lười. Nhưng mà cũng vui, tại vì gặp bạn vui. Với lại Dịch được kiểm soát, cho nên em thấy cũng mừng. Ủa, mà chừng nào anh hai đi làm lại? Chưa biết nữa, chưa có nghe nói gì hết. Hôm bữa mẹ gọi anh hai á. Con bé này, chuyện chủ đề ngang ngược. Mẹ mới chuyện chủ đề ngang ngược á. Đang nói chuyện với đứa con gái, tự nhiên hỏi đứa con trai. Ồ, mà hỏi gì vậy? Không nói. Tủn. Gì mà tủn, Ngân. Hello. Cái kệ luật của tao. Trả kẹo đây. Cái kệ luật của tao. Trả kẹo đây cô bố. Alo, mẹ hả? Mẹ nè, tụi con trển sao rồi? Sao nó lại ở đây? Ai? Hỏi là thằng cô bún đó. Sao nó lại ở đây? Ủa thằng cô bún nó lên tới trển rồi hả con? Nhưng mà tại sao nó lại ở đây? Thì mấy bên đây dưới quê á, dịch nó khó khăn, làm ăn khó khăn lắm con. Bây giờ hết dịch đó người ta cho đi lại rồi. Mà dì Năm á, với gửi thằng cô bún lên á để xin việc làm cho nó. Thì thôi cho nó ở nhờ ít hôm đi. Rồi con giới thiệu việc làm với chỗ nhà hàng của con đó cho nó làm nha. Mẹ nói cái gì? Bà con chùm sớm không mà con. Nhưng mà mẹ à, cái gì á thì mẹ cũng phải nói trước với con chứ. Thôi mày ơi, thời mày làm ở nhà hàng 5 sao á 6-7 năm nay rồi. Con ho một tiếng là con xin được việc làm cho nó liền à. Ở dưới quê con biết sao, nó nấu đám á, hoành tráng lắm, con yên tâm đi. Nhưng mà mẹ à. Không có nói nhiều. Bà con chùm sớm không á, mày đừng có nói vậy, tao mắc mặt với dì Năm lắm á nghe không? Mẹ. Gì vậy? Không có gì hết. Ai vậy? Đừng có mở cửa. Làm gì vậy cho nổi? Ủa, hello Ngân. Anh Thắng, sao nó đây? Má anh kêu lên đây ở ké dài hơn. Rồi nhờ Hy giới thiệu việc làm cho anh. Anh hai của em hả? Ổng nè, đi ra đi. Khỏe không Hy? Nãy nhìn không ra tôi luôn đúng không? Ai cũng lớn mà, nhìn có ra đâu. Trời ơi, có bạn có ghế trong nhà sao không vô nhà ngồi nói chuyện đi. Con gà nó ngủ kìa anh ơi. Ngủ hả? Đi vô, có đi chuyện vô. nó bổ, có chuyện nó bổ. Không sao, không sao. Ủa, mà mẹ em dạo này dưới sao rồi anh? Mẹ em khỏe mà. Ở dưới tối ngày chơi với anh nè, anh qua anh thăm hoài. Trời đất ơi, má em cứ gọi lên cho em hoài vậy à. Ủa, mọi người ở dưới dạo này sao vậy anh? Mọi người khỏe em. Ai cũng tiêm 2 mũi hết trơn rồi á, nên việc đi đứng nó cũng tự do. Mà có điều làm ăn cũng hơi bết. Với lại cái nghề nấu đám của anh á, trong thời điểm này cũng chưa làm được gì nhiều á, nên má anh mới nhờ dì Sáu nè.
Xin lên đây ở ké vài hôm, xong rồi nhờ Hy giới thiệu việc làm cho anh luôn. Dạ. Anh cứ ở đây đi cho tới khi nào mà có việc làm á. Tại nhà anh em thuê á, cho nên cũng rộng với thoải mái lắm. Đúng không anh Hai? Anh Hai. Sao vậy? Đâu có gì đâu. À mà anh Hai mua cho em điện thoại mới đi. Điện thoại đâu không xài. Chứ anh Hai nghĩ đi, cái điện thoại của em nè vừa phải quay phim, chụp hình, xong rồi làm nhiều thứ lắm mà nó cũng mềm rồi. Anh Hai mua cho em cái điện thoại mới thì em sẽ làm thuyết trình đẹp hơn, em sẽ được điểm cao hơn. Anh Hai phải đầu tư cho tương lai của em chứ. Đó thì tới sinh nhật của em không có đòi quà anh Hai nữa. Chứ bây giờ đòi điện thoại rồi còn đòi quà nữa hả? Có cái cù lôi nha. Thắng cứ thoải mái ở đây chơi vậy bà hôm ha. Chứ bây giờ bên nhà hàng của Huy á cũng chưa có mở cửa lại. Ủa, hôm bữa cô Sáu có đưa cho Thắng coi cái tên nhà hàng nè, nó mới mở lại hôm qua thì có phải không? Thắng đợi chút. Alo, Huy hả? Mày có đang ở quán không? Sao mọi người đi làm lại á mà không báo tao gì hết vậy? Tao biết rồi. Anh Hai đi trước nha. Ủa? Thắng cứ thoải mái ở lại chơi nha. Ủa anh Hai. Anh Hai. Nè, sao không gọi điện báo cho tao biết hả? Tao mà không lên web á là không biết cái gì luôn. Thật ra mày chưa biết gì hả? Biết cái gì? Làm cái gì mà lề mề quá vậy? Cậu Huy, theo tôi. Quán đang gặp khó khăn, cần phải cắt giảm nhân sự. Tại sao lại là em? Ai làm hay nghĩ là do chủ. Sao tôi biết? Mà nè, đừng tưởng với vài ba cái công thức vớ vẩn của cậu mà làm mất mặt được tôi ngay tại cái nhà hàng này. Mày biết thằng Trả không thích mày mà. Tao cũng không biết tại sao ông không ưa tao nữa. Cứ nói tao có 3 công thức gì đó mới rồi lên mặt với ổng nữa. Thì mày hay chê món ăn của thằng Trả. Hơn nữa mày lại còn hay nêm nếm ghi chép theo công thức của mày nữa, nên thằng Trả ghét mày là đúng rồi. Chứ mày coi, mấy cái món ông làm gần đây á, ăn được không? Tao nghe nói thằng Trả bảo với chủ quán mày là người yếu nhất, nhưng mà thật ra thằng Lâm mới là người yếu nhất. Thôi đừng có lo mà, có chỗ nào tốt tao giới thiệu cho mày. Mày giỏi và sáng tạo, nấu ăn còn ngon hơn ổng nữa, có gì đâu mà lo. Tao bỏ đi, tao cũng chán phải làm thuê rồi. Về trước nha. Mời cả nhà ăn cơm. Ăn cơm đi cả nhà ơi. Trời ơi, lâu lắm rồi em mới được ăn mấy món Việt Nam này á. Tại anh Hai của em làm ở nhà hàng Tây, cho nên nó là tối ngày á toàn làm 3 món bò bít tết, xong rồi bánh ngọt không à. Ngon nhưng mà ngán lắm. Em thích ăn mấy món Việt Nam như vậy nè. Vậy em phải ăn nhiều vô nha. Trời ơi cũng hên á, hồi sáng anh đi á, má anh á có bỏ cho một con gà với mấy con cá tươi. Tại vì biết sao, má anh biết thì đâu có ăn cá lắm. Còn con gà ngày mai mình nấu món khác. Hôm nay mình ăn cá đi. Nè. Hai con cá này cũng là của tao, thấy chưa? Cô Bốn cho 2 con cá cho mẹ tao nấu canh. Mà hôm bữa đám giỗ á, em có nghe dì Năm nói là anh học kế toán ở Cần Thơ mà. Cũng được 1 năm. Học hành không ra đâu hết trơn á, nên thôi anh về anh phụ má anh luôn. Sẵn anh biết nấu vài món ăn á, nên anh đi nấu đám. Mà người ta thấy ăn được á, cái người ta kêu đi suốt luôn. Lại quay tới dính tới giờ. Vậy là anh cũng giống anh Hai của em rồi. Anh Hai em cũng biết nấu ăn, đúng không anh Hai? Anh đừng có lo.
Anh Hai em làm trong cái nhà hàng này lâu lắm luôn rồi đó. Kiểu gì xin cái là người ta cho à, đúng không anh Hai? Anh Hai, sao anh không nói gì vậy? Anh đang hơi mệt xíu. Trời ơi, thường ngày á nói nhiều dữ lắm, mà tự nhiên hôm nay lại đặt nói ít. Ra dễ. Chứ bây giờ em muốn anh nói cái gì hả? Dạ. Em có biết á, so sánh như vậy là kỳ lắm không? Hai công việc hoàn toàn khác nhau. Anh lúc nhỏ lúc nào cũng toàn tâm toàn ý vô đầu bếp hết. Còn Thắng thì... Anh sao vậy? Thì tự nhiên em thấy hai người có sở thích nấu ăn chung nhau thì em nói thôi. Tự nhiên cái quạo em. Anh Hai bị đuổi việc ở nhà hàng rồi. Thắng nè, Thắng cứ thoải mái ở đây chơi vài hôm, rồi mình kiếm chỗ ở với việc làm khác nha. Còn cái việc mà Thắng nhờ Hy thì... không sao đâu. Chắc là ăn xong rồi Thắng tranh thủ về quê luôn, để về Cần Thơ rồi vài ngày sau á Thắng kiếm việc làm cũng được mà. Vậy ha, ăn đi. Trời ơi, nó nguội hết trơn rồi. Nè. Nè, ăn vô. Nè. Anh đi cẩn thận nha. Anh đi nha. Vô đi. Anh về rồi. Hai xin lỗi nha, nhưng mà Hai không làm gì khác được. Trời ơi, em hiểu mà. Bà má, bà cũng đưa mình vô thế khó nữa. Tuấn nè, đợt này Hai không mua điện thoại mới cho Tuấn rồi. Trời ơi, có sao đâu. Với lại sinh nhật lần này Hai không cần phải tổ chức cho em gì đâu, tốn kém lắm. Em nói cái gì vậy? Sinh nhật là phải tổ chức chứ. Nhưng mà lần này mình làm tiết kiệm hơn chút nha, để cho Hai nấu, khỏi ra tiền. Đúng rồi, mà anh Hai nấu thì cũng giống như tiệm nấu thôi chứ khác gì đâu. Vậy em mời thêm mấy đứa bạn thân nữa à, cũng không có nhiều đâu. Nhưng mà đồ ăn là anh Hai nấu, nhưng mà anh Hai phải nói là em nấu nha. Chứ vậy? Sống ảo. Sống ảo rồi á, có no không? Trời ơi, không no mà sướng anh. Đêm nay sướng cái nè, nhìn nè. Quá đã luôn á trời. Ủa? Cái này là... Thì đúng rồi, anh Hai nấu nhưng mà em chụp sống ảo. Nhiều like lắm bộ. Ồ, hay ha. Ê ngon, đồ ăn ngon nha. Ông mấy mày về làm con dâu má tao đi, cho bà bớt buồn ha. Nói gì vậy trời? Ê, không có nói bậy, bạn bè với nhau á nha, không có nói gì á. Ê, nhưng mà đồ ăn ngon á, hay là mày mở tiệm bán online đi, kiếm thêm được chút á. Tao thấy nói đúng á. Lockdown xong là mấy cái quán mình hay ăn dẹp hết rồi. Mày làm có khi còn ngon hơn tiệm nữa. Mày lắp rồi cho tao một phần mang về nha. Ngon, được. Ăn đi, ngon ăn gì vô? Có nên thử bán online không ta? Cô bún. Thắng cứ ăn thoải mái nha, trong tủ lạnh còn nhiều đồ ăn lắm. Nhiêu đây đủ rồi. Phiền Hy quá. Không có sao hết á. Tội nghiệp ghê. Trên đường ra bến xe á, bị người ta cướp hết điện thoại với tiền. Khó khăn lắm mới về tới đây. Rồi sao ông không bấm chuông? Thì ngại chứ sao. Rồi anh Hai tính sao? Thì
Bây giờ cứ để cho Thắng ở đây vài bữa rồi anh hai tính sao? Vậy sao anh hai không cho ông ở đây luôn? Em nè, một mình anh hai làm sao mà nuôi nổi ba miệng ăn hả? Phải chi anh hai có việc làm thì còn đỡ. Trời, anh hai coi nè. Đồ nè, thay đi. Xin lỗi Thắng nha, nãy giờ lo nói chuyện quá, quên đưa đồ cho Thắng. Không sao. Nè, tự nhiên cái thay đồ gì luôn. Ủa, sao vậy? Ngại à? Ngại gì? Đàn ông không à. Nè, ngày mai rảnh không? Sao? Phụ tôi bán bánh. Thì tôi với Ngân quyết định là cuối tháng này mở cửa hàng online để bán bánh ngọt với đồ Tây. Có gì ở lại với tôi đi. Rồi cái gì cuối tháng... Trời ơi trời, cảm ơn. Xin lỗi Hy nha. Cái gì xin lỗi á? Buông tôi ra. Quên. Mặc đồ vô đi. Cảm ơn nha. Wow, trời ơi, vỏ bánh vàng rụm, thơm ghê. Tụng nè, em làm ơn đừng có phá nó coi. Nãy giờ em phá hư biết bao nhiêu cái bánh rồi. Người ta tin Ngân. Tụng là ai? Biết rồi cô hai. Nè, muốn làm dạ bánh á thì cần có 3 cái lòng đỏ với 1 cái lòng trắng. Bỏ lòng đỏ vô. Rồi, tiếp theo á thì mình cần khoảng 1 ly sữa như vậy. Bây giờ chỉ cần trộn đều là được. Để tôi làm thử coi. Khoan đã bún. Tôi nói nghe nè, đồ ăn á thì mình phải trân trọng, không phải để phá như vậy. Cười gì? Không gì. Tại vì lâu rồi mới thấy Hy kêu tên cúng cơm của tôi nên tôi cười vậy thôi. Ủa? Có kêu à? Mấy người vẫn còn giận tôi hả? Tại vì hồi xưa á tôi ganh tị với mấy người nên lúc nào cũng ăn hiếp hết trơn á, còn giành giật đồ ăn của mấy người nữa, còn bán vốn đủ kiểu nữa chứ. Chuyện xưa gì trời đất. Mà mấy người biết không, từ khi mấy người lên Sài Gòn học á, quanh đi quẩn lại có mình tôi với quê, cũng buồn lắm chứ. Bộ không có bạn à? Tôi chỉ có duy nhất một mình Hy à. Là bạn. Bạn. Còn lại là xã giao. Không sao là tốt rồi. Tôi cứ tưởng Hy còn giận tôi nên hôm bữa gặp không thèm nhìn mặt. Thôi nè, khuấy thử đi. Khuấy hả? Bây giờ tôi sẽ chỉ cho mấy người công thức để làm bánh tay. Thiệt hả? Thiệt. Như này. Nè, phải để xuống cái chỗ trống trước rồi bấy mạnh tay lên. Đàn ông con trai mà, mạnh tay lên. Dư sức. Ổn không? Nè. Không phải để tôi làm à. Mặt ghê vậy đó. Nè.
Anh đi cẩn thận nha. Khoan, cái đường Cao Thắng là cái đường một chiều hay là đường hai chiều à? Xin lỗi mấy người nha, tôi quên mất là mấy người không có rành đường trên đây. Trời ơi, có sao đâu, đi vài hôm là rành à. Họ dưới mới lên Cần Thơ á, Thắng cũng vậy mà. Chạy vài hôm là biết. Cái đường này cũng lạ quá nè. Nè, đi tới cái ngã ba đó quẹo trái một cái, vô hẻm là tới. Quẹo trái hả? Ừ. Quẹo. Huy gọi lại thử coi. Gọi nãy giờ có ai bắt máy đâu. Cửa mở nè. Nè, có khi nào bị bom hàng không? Mấy người có nghe mùi gì không? Mùi khí ga. Sao anh không để tôi chết đi? Chị bình tĩnh đi. Sao mà bình tĩnh được? Chị, bây giờ á, chị mà muốn chết phải không? Chị ra gốc cây, bắt sợi dây lên, thắt cổ, chết. Chứ chị mà làm rò rỉ khí ga như vậy á, là không phải một mình chị chết đâu, mà hàng xóm xung quanh chị cũng chết theo đó. Trời ơi, nói gì kỳ vậy? Thôi chị, bình tĩnh lại đi nè. Uống miếng nước. Trời mẹ ơi, cậu này trông có vẻ là đẹp trai cao ráo. À, không cao lắm, mà mở miệng ra độc một độc miệng quá đi mất. Mà có chuyện gì khiến chị ra như vậy hả? Ngồi xuống đi. Ý là ngồi xuống tôi mới kể chuyện được. Tôi và anh ấy. Nè chị, bây giờ chị có cần tôi á rung cái cây á cho lá nó rớt xuống cho giống MV không nè? Im đi, người ta đang kể chuyện mà cứ ồn hoài. Tôi và anh ấy quen nhau rất lâu. Hôm nay là kỷ niệm chúng tôi quen nhau. Anh ấy rất thích ăn bánh su kem, và tôi biết tiệm của hai anh bán bánh su kem ngon lắm. Tôi tưởng là tạo cho anh ấy bất ngờ, nhưng mà về đến nhà thì mới phát hiện ra là anh ấy đang quen bồ nhí. Xù luôn. Hai anh thấy cái bánh su kem nó vẫn vào người tôi chưa? Chứ vậy tôi hỏi làm sao tôi không chết cho được. Chị à, em hỏi chị một câu nha. Thôi đi. Bộ chị nổi tiếng lắm đúng không? Có làm gì đâu mà nổi tiếng. Tại cái giọng của chị giống mấy con chip minh trong phim hoạt hình vậy đó. Trời ơi, người ta đang buồn bực như vậy mà còn chọc ghẹo cho được. Tôi chết cho sao? Trời ơi, chị ơi, nói nghe nè, bình tĩnh lại đi chị. Buông tôi ra, buông tôi ra. Chị còn đẹp lắm mà. Buông tôi ra cho tôi nè. chết đi. Buông tôi ra, buông tôi ra đi. Oxy. Đám Vĩnh mà buông chi vậy cha? Em xin lỗi. Đây, tiền bánh của chị 170.000 bao gồm phí ship. Lấy lẹ. Cái gì vậy? Trời ơi, vậy mà anh còn lấy được 170.000 tiền bánh của tôi nữa hả? Chị lấy lẹ. Ác quá vậy. Chị quậy đúng chưa? Quậy đi ngồi. Lẹ. Đồ ăn là thứ đáng trân quý, không thể bị phí phạm. Nể tình chị là con gái đó. Sao anh biết em là con gái vậy? Tôi giật tóc của chị bây giờ. Em là con gái.
Nè, em nói chị nghe. Khi một người yêu dấu rời bỏ chúng ta sẽ rất là đau lòng. Em hiểu điều đó chứ. Nhưng mà chị phải nhớ, không bao giờ chúng ta được phép thảm hại. Lỡ như mà cái thằng Sở Khanh nó thấy chị như bây giờ á, nó sẽ nghĩ gì hả? Nó cười vào mặt chị. Rồi chị làm cái gì? Chị cười lại. Đó, chị thấy chưa? Em thấy một người lúc nào cũng vui vẻ lạc quan như chị á, không bao giờ được như vậy, nghe chưa? Nè, chị ăn thử đi. Tình nhân có thể phản bội chúng ta, nhưng đồ ăn sẽ không bao giờ. Ê, cuối cùng thì cô ấy cũng chịu bình tĩnh lại. Bất ngờ ha. Bất ngờ chứ. Không tin là cô ấy ăn hết hộp bánh luôn á. Đùa. Bất ngờ khi lần đầu thấy Hy nóng giận vậy. Mà cách đó cũng hay ha. Không nghĩ vậy mà lại hiệu quả. Ý của tôi không phải như vậy. Cái mà tôi muốn nói á là sự phản bội làm con người ta đau đớn và tuyệt vọng đến nhường nào, có thể khiến một người trở nên bi lụy và thảm thương. Bất ngờ ha. Đang nhớ chuyện cũ hả? Cũng không có gì, chỉ là lâu lâu nhớ lại cho đời bớt vui. Tại sao lại nhớ về những chuyện buồn nhờ? Nhớ về những chuyện vui đi. Giống như Thắng nè. Lúc nào cũng luôn luôn nghĩ tới một người, mà khi nghĩ tới Thắng lại thấy vui. Ai chứ? Có những kỷ niệm thời thơ ấu chỉ muốn giữ trong lòng. Đúng. Diễn gì kìa? Alo, anh hai nghe nè. Biết rồi, anh hai về liền. Về thôi. Nè. Để ở ngoài trước. Lại 4.375.000. Yeah! Rồi. Cứ cái đà này á là anh khỏi phải lo tiền dài hàng tháng. Trời ơi, còn em thì có điện thoại mới. Anh sẽ dư được một số vốn anh về quê anh mở quán nhậu. Không có nha. Nhậu, ăn nhậu là xu nha. Xu rất là xu luôn. Đúng luôn á. Xin lỗi. Mà cứ cái đà làm ăn phát triển vậy, em nghĩ là mình phải có tổ chức hơn. Là sao? Rồi bây giờ anh Thư nha, xây trái, đúng rồi các bạn vậy đó. Chiến Thắng, trời ơi cái gì vậy? Tên Chiến Thắng sao nhìn mặt chiến bại vậy? Tươi lên thôi. Tủng nè. Tủng cái gì mà tủng? Ở đây là không có tủng nha. Ở đây chỉ có art director thôi, ok. Ok, Điềm, mày qua đây. Nè, mày ngồi xuống. Rồi mày nhìn cho tao, mày canh đúng rồi, mày chụp 28 cho tao, đúng rồi. Ở vậy bạn bè phải nhờ giá vậy. Rồi mày đi bên kia. Mày canh cho cái hũ lửa đó.
Dọc cái sống mũi của ông, đúng rồi đó, mày bắt vậy đó. Mày ngồi xuống. Mày mà nói tí nữa là tao đi về đó nha. Đó, rồi, vui lên cho em coi. Trời ơi, đúng rồi, bung bánh rồi lên. Đúng rồi. Trời ơi, đẹp quá. Kiểu này là tiền không à anh ơi, trời ơi. Kìa. Yeah. Là từ bây giờ là cái này là cái trang của tụi mình luôn. Nêm nếm gì kỳ vậy? Mặn chát không phải là mùi vị này, là đi khác. Nêm nếm là gì của bếp trưởng mà tự nhiên ra làng lên. Thì mấy nay khách hàng complain quá, ông nói quạo là đúng rồi. Xin chào các bạn, mình là YouTuber Thành Tâm đây. Và hiện tại mình đang thử những món ăn tại To Be Home Cook. Để xem nha. Thật sự rất là ngon và xứng đáng các bạn. Bạn nghĩ sao về thành công bất ngờ của quán mình? Hy nghĩ thì Hy rất là vui mừng khi mà nhận được sự yêu thích và đón nhận của thực khách dành cho quán. Wow, nhưng mà nghe nói rằng là ngày xưa Thiên Hy đã từng là phụ bếp tại cái quán ăn của chef Trịnh Thống đúng không? Dạ vâng, trước đây Hy có làm một thời gian. Ồ, thì theo mọi người nhận định rằng là các món ăn của To Be Home Cook có vẻ là khá là giống so với lại cái quán ở bên đó, mà đã vậy còn ngon hơn, hương vị đậm đà hơn, nhưng kèm theo giá thành rẻ hơn nữa. Thiên Hy nghĩ sao về nhận định đó? Hy nghĩ là mỗi nhà hàng dù lớn hay là nhỏ thì đều có thực khách yêu thích những món ăn riêng của quán đó. Nhưng mà nhiều khách quen lại cho rằng tất cả những món ăn ở cái quán Thành Tân không tiện nói tên thì lại ngày càng tệ đi. Thiên Hy nghĩ sao? Đã lâu rồi Hy không có làm ở quán đó nên Hy cũng không biết. Ngập ngừng em rất muốn nói, chẳng thể nào tiếp tục như vậy, vì con tim em đã yêu. Dù màn đêm khuất lấp ánh sáng nơi em, dù cơn mưa trở nên nặng hạt, cũng chẳng thể xóa đi bóng hình anh luôn trong tim em. Chẳng còn từ ngữ nào để có thể nói, lúc bên anh cảm xúc là thường, đặc biệt hơn tình yêu. Từ ánh mắt chậm chậm nhìn nhau ngại ngùng vài câu, để rồi đậm sâu nhẹ nhàng chiếm lấy vị trí quan trọng và quý giá hơn cả bản thân. Chỉ cần ta mãi mãi bên nhau. Vô đi. Anh Hai, còn 2 hộp bánh su á, mà khách đợi 30 phút rồi. Mà anh Thắng hình như anh bỏ sót hay sao á. Anh đi giao giùm em được không? Để Hai giao cho. Đi lẹ đi. Để em xuống em lấy hộp bánh rồi có gì em đưa anh Hai địa chỉ. Chào Huy, lâu quá không gặp. Không cần phải đó, tao không muốn. Đâu cần phải e dè với Dư như vậy. Đã Ngân vẫn khỏe ha? Làm sao biết chỗ của tôi? Dư vẫn follow anh ta với Ngân mà. Về nước là Dư nhớ đến Hy ngay. Lên Instagram á, có gặp cái home cook của Hy nên đặt về đây thôi. Ủa với tôi một ly chứ? Còn chuyện gì nữa không? Nếu không thì gửi tiền bánh rồi tôi về. Tại sao phải vội vàng quá vậy? Nè,
Còn giận dữ sao? Gì? Ủa Bí Ngân, sáng giờ em thấy anh hai em không? Trời ơi, anh hai em đi giao bánh mà khóa máy em gọi không có được, lo không chết vậy á. Đưa anh cái địa chỉ giao bánh. Dạ. Nhưng mà Dư biết Đại rất là buồn khi phải xa Nhân, nhưng mà bởi vì cậu ấy cứ đòi sống đòi chết. Ủa Hy? Chiếm lấy vị trí quan trọng và quý giá hơn cả bản thân. Chỉ cần ta mãi mãi bên nhau không xa. Làm cái gì vậy? Buông ra coi. Không. Nè, buông ra đi. Không có sao đó. Sao lại khóa máy? Thì hồi nãy video call đó, thấy mấy người quảng hốt quá nên tôi tắt máy. Lần sau không được khóa máy nghe chưa? Thắng sẽ giải thích, rồi Hiên muốn tính sao cũng được. Biết rồi. Tắt máy nha. Ôm hoài à. Buông ra đi. Kỳ quá. Sáng giờ bán được không? Hai người diễn đủ chưa? Về thôi. Chào con. Dạ con chào dì Năm. Dì Năm mới lên hả? Dì mới tới Tất Thị á con. Dạ. Con đang làm gì vậy? Dạ con đang làm bánh. Dì Năm thông cảm nha, tại con đang làm bánh nên không có dừng khuấy được. Trời, giỏi ghê á. Ủa, mà Ngân đâu rồi con? Bé Ngân nó mới về đi học rồi. Con, dì á cũng cảm ơn con nhiều lắm. Từ bữa giờ á con đã giúp đỡ cho con của dì. Có sao đâu mà dì Năm, người nhà không à. Mẹ, mình lên nghỉ ngơi xíu. Lát xong lên chở nha. Chút nữa gặp nha con. Dạ, lát con lên sau. Dạ. Tôi không nhận offer này. Cậu có suy nghĩ kỹ. Đây là những điều khoản tốt nhất cho cả hai bên rồi. Tôi thấy điều khoản tốt nhất của cuộc đời tôi là không dính dáng gì tới ông cả. Tôi xin phép. Vô đi. Ủa mẹ,
Chà, con đang làm gì vậy? Nè mẹ thấy mấy món này không? Hy chỉ cho con làm á. Con đang lưu vô cái điện thoại con nè. Để có chuyện gì cần á thì con lấy ra coi cho nó tiện. Con ở đây á cũng nửa năm rồi. Sao mẹ không nghe con nói về dự định về dưới hết giờ con? Tại vì bây giờ con muốn ở lại trên đây một thời gian nữa, để mọi thứ nó ổn định rồi con sẽ về. Mẹ biết, nhưng mà ở dưới quê á, nhà không có con á, đi ra đi vô trống trải mẹ không có quen. À, hay là mẹ lên đây mẹ ở với con đi. Con sẽ đi kiếm một căn nhà rồi con với mẹ ở chung. Con thấy mẹ của thằng Hy á cũng ở dưới quê mà bà cũng đâu có chịu lên Sài Gòn đâu. Thôi nếu mà thấy đủ rồi thì về đi con. Để em suy nghĩ mẹ. Suy nghĩ cái gì nữa, con cũng lớn rồi. Về dưới á mẹ còn cưới vợ cho con nữa. Dù sao thì có gia đình cũng hơn mà con. Dạ. Có chuyện gì vậy? Đủ rồi. Thôi đi. Làm gì mà cứ lao lao ủi ủi người ta vậy? Tại vì Thắng nhớ Hy. Muộn rồi. Không sợ mẹ biết hay sao? Khổ quá. Đợi mẹ ngủ rồi Thắng nó qua chứ trời. Sống chung một nhà có phải cách xa một tỉnh đâu. Mình làm cái gì? Mẹ bắt Thắng về quê rồi kêu Thắng cưới vợ. Khi nào? Càng nhanh càng tốt. Tất nhiên là Thắng không muốn điều đó xảy ra tí nào. Thắng chỉ muốn ở bên Huy mãi mãi. Dạ, cho hỏi chị có phải là mẹ của Chiến Thắng không? Tôi gửi bà 50% trước. Bà cho tôi các clip nấu ăn, thấy rõ cách thức làm của Thiên Hy và con bà, thì tôi sẽ gửi 50% còn lại. Tôi có công thức, bà vừa có tiền lo cho con. Chúng ta đều có lợi. Wow, kính thưa quý vị, YouTuber Thanh Tân đây ạ. Và đây đúng là hương vị rất là đặc trưng của sếp Trịnh Thống và nhà hàng Bếp Chiến. Và như quý vị đã biết rồi đó, tôi đã đứng từ đây, từ cái lúc mà anh ấy nấu ăn cho đến khi anh ấy đem ra tới tận dĩa. Quả thật không hề có một cái sự dối trá gian lận nào ở đây cả, đúng không anh? Dạ vâng, đây chính là món ăn và công thức của nhà hàng Bếp Chiến. Và To Be Home Cook đã cố gắng ăn cắp của chúng tôi để xây dựng thành một thương hiệu của riêng họ.
Ồ, nếu như vậy thì sếp Trịnh Thống vừa trực tiếp khẳng định rằng tất cả các công thức của To Be Home Cook hoàn toàn là thuộc về của sếp Trịnh Thống và nhà hàng bếp Chiến. Đó là một hành vi ăn cắp. Dạ đúng. Cách đây nửa năm tôi gặp vấn đề về sức khỏe, không thể trực tiếp đứng bếp. Người học trò cưng của tôi là Thiên Hy đã đành tâm rũ bỏ nhà hàng và mang theo toàn bộ công thức mà tôi dày công nghiên cứu để mở ra To Be Home Cook của anh ấy, nhằm tiện đường của người thầy này cũng như là các anh em khác. Đó là một hành vi ăn cắp chất xám trắng trợn và lời oán trả ơn của hắn. Thiên Hy, tên học trò tồi bại của tôi vô cùng đau đớn khi thấy tình hình nhà hàng ngày càng sa sút. À, không có gì đâu, mẹ lỡ tay thôi. Để mẹ dọn, không có sao hết á. Tại sao mẹ lại làm như vậy? Ông nói với mẹ là ổng muốn nấu y chang như vậy. Mẹ đâu có biết là ổng có ý muốn hại nhục thằng Hy. Vậy là mẹ thừa nhận Hy nó là ân nhân của con với mẹ mà. Tại sao mẹ lại làm những cái chuyện thiếu suy nghĩ như vậy hả mẹ? Mẹ đã nói là mẹ không biết. Lúc đầu á mẹ tính á đưa con cái số tiền đó để con về quê làm ăn. Hay là bây giờ mình trả hết tiền lại cho ổng đi ha, rồi kêu ổng nói lại với mọi người tất cả chỉ là sự hiểu lầm. Tại sao mẹ lại nghĩ mọi chuyện đơn giản như vậy? Khi mà một người đã có mua đồ rồi á, mẹ trả lại tiền, mọi chuyện đâu có trở lại như cũ đâu mẹ. Mẹ làm gì? Con biết nói sao với Hy đây? Thì không muốn thì cũng đã xảy ra rồi con, mọi chuyện dở lỡ rồi. Con bây giờ mình cũng đã có tiền rồi, con ở đây cũng đâu có làm ăn gì được nữa đâu. Hay là bây giờ mình có tiền rồi, hai mẹ con mình về quê, con muốn làm gì con làm nha. Về quê? Hả? Vậy con Hy thì sao mẹ? Sao con quan tâm thái quá đến thằng Hy vậy? Con đừng có tưởng là những chuyện con với thằng Hy làm trong đêm hôm đó mẹ không có thấy nha. Vậy là gì điều đó? Mà mẹ nỡ làm gì với con Hy vậy mà? Mẹ Thắng, mẹ xin lỗi con. Thắng, mẹ xin lỗi con. Dì Năm, anh Thắng bỏ về quê rồi. Đến đây để làm gì? Có cần thẳng thắn vậy không? Đây là tiền của mẹ tôi, 100% dành cho công thức đã bán. Giờ đây là tiền của tôi. Ông đã lấy lại danh dự cho cái nhà hàng của ông,
Và còn có thêm công thức miễn phí nữa chứ. Ông chỉ cần lên mạng và nói với mọi người đây chỉ là cuộc hiểu lầm giữa đôi bên. Ra ngoài hoặc tao sẽ đá mày ra. Người giỏi á thì luôn luôn giỏi. Kẻ mưu mô chỉ được vài chiêu là cùng. Tuổi trẻ thì học từ kinh nghiệm và luôn luôn chiến thắng. Như cái tên của tôi. Tao thắng. Và tao đủ thông minh để biến công thức của tụi bay thành công tao. Tao sẽ chóng mắt lên coi cái hông cúc tồi tàn của tụi bay sẽ trùng biết bao nhiêu. Thương trường là chiến trường. Tao sẽ đạp tụi bay như những con gán. Nghe rõ. Và tao đủ thông minh để biến công thức của tụi bay thành tao. Tao sẽ chóng mắt lên coi cái hông cúc tồi tàn của tụi bay sẽ trùng được bao lâu. Thương trường là chiến trường. Tao sẽ đạp tụi bay như những con gán. Như vậy là sau lời thú nhận của chef Thống, To Be Home Cook đã hoàn toàn được minh oan. Những công thức về các món ăn hoàn toàn được Thiên Hy sáng tạo trong thời gian học và thực hành làm bếp. Như vậy rõ ràng rằng có một sự lừa dối khủng khiếp đến từ chef Thống. Chúng tôi vẫn tiếp tục đưa tin để làm rõ vụ việc nhằm mang lại sự trong sạch và minh oan cho Thiên Hy. Cậu bị đuổi việc. Tôi thường hay tự hỏi tại sao mình lại thích nấu ăn. Vì thực tế, các món ăn chẳng phản bội ai bao giờ. Nấu đúng thời gian cho phép, thịt sẽ không bị mềm hay dai. Ngon hay dở, mọi thứ sẽ phơi bày trước mắt. Trình bày đẹp mắt một chút, thực khách sẽ hài lòng. Giống như khi ta nhìn về phía người đối diện, sẽ biết thật lòng ta yêu thương và cần họ đến giường nào. Thắng về rồi nè. Nhiều lần ngập ngừng em rất muốn nói, chẳng thể nào tiếp tục như vậy, vì con tim em đã yêu. Dù màn đêm khuất lấp ánh sáng nơi em, dù cơn mưa trở nên nặng hạt, cũng chẳng thể xóa đi bóng hình anh luôn trong tim em. Chẳng còn từ ngữ nào đã có thể nói lúc bên anh cảm xúc là thứ Trời cảm ơn. hơn tình yêu. Đây, mọi người làm ơn phỏng vấn giúp tôi thấy con người này. Con người đây. Đấy. Theo Thắng nghĩ là cái giường này nó không đủ sức cho hai người. Đó, mọi người thấy chưa?